top này. File top này thì chúng ta biết là cái file tổng của file rồi. Được chưa? Thì trong phần layout này, các em bấm layout và các em chọn riêng phần product này ra này. Nhá. Trong product này thì nó sẽ có cái phần copy and co. Được chưa? Em isolate riêng nó ra. Được. Rồi. Giờ thì các em sẽ đi vào trong phần mobile library này, các em chọn slide editor library. Yeah. Ở đây thì chúng ta sẽ đi tìm đến editor. Yeah. Bên trong có mấy cái máy điều khiển. Đấy, anh chọn toàn máy của Zone 2 hết rồi. Có một máy, một hai cái này. Xem nó máy là máy bao nhiêu. Ok rồi nhỉ? Làm gì có máy nào đâu.